Chào mọi người. Hôm nay mình sẽ nấu canh đu đủ. Đầu tiên là đi hái đu đủ nè. Hái ít húng quế để nêm canh. Nhiều húng quế ghê á. Tôm mình mua về và làm sạch rồi. Giờ sẽ giã dập để nấu canh cho ngọt nước. Thêm chút gia vị vào, ướp 15 phút. Phần này mình để giới thiệu kỹ ở những video trước. Mình có để link ở trên các bạn xem lại nha. Bây giờ mình sẽ gọt vỏ đu đủ bằng cái dụng cụ này nè. Rất là tiện lợi. Và dùng cái mặt này để bào sợi nha. Mình phi tỏi trước rồi cho tôm vào, xào sơ. Cho đu đủ bào vào, xào chung luôn. Tiếp đến là nêm gia vị. Các bạn nhớ đăng ký kênh nha các bạn. Đậy nắp lại, nấu 3 phút. Cho thêm một tô nước vào là thành món canh rồi. Giờ nấu cho đến khi mà nước sôi lên. Để sôi thêm 3 phút nữa. Rồi cho húng quế vào. Cho thêm tiêu vào. Vậy là hoàn thành món canh đu đủ rồi. Hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần tới nha. Bye bye mọi người.